là mình cập nhật lại mấy hồ cá nhà mình nha hay là mình cho ăn tép này nó ăn tép rồi con ở trong cũng ăn tép rồi thì nuôi cộng đồng được cái nó dễ vậy đó mình muốn cho ăn tép nó cũng nhanh lắm bỏ đói vài bữa là nó ăn cái lóc không biết lóc gì nha mình không có gành mà thật sự nhưng mình không có gành gì lóc đâu lóc gì mình cũng chả biết thì nghe nói rét đó gành gì lóc thì anh em cứ bình luận đi ha mình không có gành đây là em bói ở mình nên cũng buồn ha thả cái phụ kiện vô là xong với em này liền em này hung lóc, dễ dế mình mua một lần một ký nha chuối rồi nè lá khoai mì rồi đó rau gì đó củ gì đó bỏ vô cho nó ăn đây nè đây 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 em bé lóc một xíu thui không có gì hết à, em quyết những cái clip vừa rồi á chú đồ bạc nói là để nước phun tăng ninh vẫn được mình thấy á, để nước phun á phá nó không có bằng nó vẫn có hiệu quả hồ mình vẫn có gông kêu mình chứng mình đó gông kêu lên này anh em thấy không Động ghi nó lên Bình thường nha cá nó lên đỏ nha đèn có tác dụng bùa gà hay là đâu đó thì anh em cứ trải nghiệm đi trải nghiệm đi có gì thì cứ alo mình cái này của mình nó thẳng ra là chú đồ bạc nó tăng ninh lên rất là đẹp rồi nó bị tụt màu là do nó bệnh rồi với lại mình cũng hạ đèn thì mình chỉ là tăng ninh nhẹ nhàng lên thôi mình mình chơi là chơi vui cá nè đèn nè là đồ chơi mà đồ chơi là đồ chơi con nít tại sao rớt giá anh em mua cái đèn này về anh em có nào mà em bán cái đèn này được lợi đâu bán cá này còn còn có thể anh em nuôi từ xe nhỏ lên có thể lấy công làm lời hoặc là quệ tiền điện nước thôi mình đang bơm đó cập nhật clip hai em bói này sao Tân ninh mà anh em thấy cái diện của nó nè đó cái diện của nó đó nó đỏ có nhiều anh em liên hệ mình mua đèn á mình từ chối từ chối nhiều đơn lắm anh em thật, thật sự mà nó có vấn đề gì là mình từ chối bán đèn tại vì á, anh em dập đèn vô tăng ninh là ăn cá này nó rất là nguy hiểm nhanh xì chết nó nằm đáy này kia cho nên là nhiều anh em mới chơi á, thì mình nên là tư vấn về cách chơi trước rồi mình hãy tư vấn đèn sau đây những cái hồ cá rồi này những là hồ giải trí cho mình thôi lóc này sung nghe mới sáng mới thay nước luôn đó rồi chào anh em